kiểu như lộn xộn. 5.000 tiền xe đưa bà. ổn. Nhau hai bạc thì nhau. Đừng mát. Một mình con kiểu đấy nhá. Đi thẳng lên. Đứng dưới đó chụp con lên. Anh ra đi anh ơi. Làm việc ở dưới cuối đường à? Tay.
Đi rồi. Đi ba lấy cái gì đó. No. Bà Đại học Văn Ô đi được đó. Về quán á, với anh chị gái thế nào có cái đấy á, nó có giá chung rồi, chụp ảnh đi. Thôi cái nó to đi không rồi đi con. Chụp phim anh chị mới啊， Đi ra đấy. Đấy, đúng rồi, đúng rồi. 等会儿我也要这儿，我要拍后面那亭子。 Quay mặt, quay mặt. Cái điền long vòng thuế giảm cân này. Rất lắm, mai mát rồi.
kiểu như lộn thuận Nhật miền Kinh ăn uống từ 1-2 giờ đến nơi rồi tiếc nữa ạ. Vâng đúng lại này á. Nhá, là khi làm sao mà nó nói được bằng vào được cái chỉ gai mà hay câu dày câu viết ấy.
Metem extra pasta em tudo. No, restaurante. Tá aí. Một bao viên. 10 viên 8. 8 viên đây. Cô bạn à? Em mấy người? 5.000 tiền xe đưa bà. Chị chị không có tiền lẻ rồi bà lấy lại đi bà này. Bà đã trả tiền xe bà chưa à?
Phở đi quay gì? Bắt thuốc cung bắt đầy đủ chị ạ. Bắt thuốc cung bắt này. Em biết đây rồi, chưa biết anh ăn. Mọi sinh nhật bây giờ hôm nay sinh nhật nó là mình thẳng tiếng mà lại
tiền mình nhá. Chịu cảnh nhá. Hôm nay ở đây tấp lập kìa. Chưa đuổi nó đông thế này. Mua gì cho em không ơi? Cho cháu đồ tí mấy ô tô vào. Làm sao đi đâu? Nếu mà khô mà, nếu mà không, nếu mà ngọt mà mềm mà
Đem 2 cân được 2 gì vậy? triệu 6. Triệu rưỡi. Thì cả lại 100 này. Thế bên những áo kia có là bác gửi về đúng không? Bác bảo này mỗi màu mỗi số 2 có nghĩa là hiện nó có 3 số là phải lấy 6 bó đúng không? Đúng rồi, bác biết. Đang cái sức khỏe tập của cô là bắt Tập phải nhả. đéo, tập đúng đầu, tập cái gì? Bên kia. Bên phía bên kia là chán. Đấy, chị đi sang sân rời đấy. Đói không? Đói gì? Đúng thối ơi! Đi chơi khỏi đi. Đúng.
chân kìa. Đang quay phim. Lắm thế. Sáng hơn rồi một mình đi. Thôi Phan ơi. Nhấc cả cái túi ra đi. Biết rồi, nhấc cả cái túi ra. Chị ra là kiểm tra xong. Ôi mẹ đi vào con kiểm tra chị đang con kêu là sao? Đi nắng bỏ mẹ đi dậy sớm thế nào. Đấy. Bang ini bibili niyo sama-sama. Teo hết rồi nhá. Vâng ạ. Không còn ạ.
Trả chưa à? Có rồi em ơi.